présente, c'est le thème de sirop du foie. L'objectif de thème, c'est la première, c'est la diagnostiquer une anxiétose. La deuxième, c'est identifier les situations d'urgence et planifier leur prise en charge. La troisième, c'est augmenter l'attitude thérapeutique et planifier le suivi des patients. Le quatrième, décrit les principes de la prise en charge của long quăng. Như vậy trong cái bài sơ gan này thì tôi muốn các bạn đầu tiên phần chẩn đoán sơ gan. Thứ hai là các bạn sẽ quan trọng là các bạn chỉ nắm với tôi một số tình trạng cấp cứu thôi, bởi vì sơ gan là một cái bệnh rất là khó. Nhìn thì đơn giản thôi nhưng mà trong lúc mà chúng ta còn học suốt cả đại học và sau đại học, các bạn nắm cho tôi các nguyên tắc điều trị cơ bản và theo dõi một bệnh nhân sơ gan. Pourquoi c'est la décrire principe de la prise en charge của long quăng. Các bạn thấy sao cái quatrième objectif là một các bạn nắm được cái nguyên tắc theo dõi bệnh nhân sơ gan, và các bạn chúng ta phải chấp nhận là cái traitement curatif de sirop du foie c'est la transplantation hépatique. Tức là chúng ta phải chấp nhận cái việc là với sơ gan là một cái bệnh không chữa khỏi và chúng ta chỉ kéo dài thời gian sống của bệnh nhân chứ không phải chúng ta chữa khỏi được. Như vậy một bệnh nhân sơ gan mặc nhiên là các bạn là bệnh nhân người ta sẽ theo bác sĩ suốt đời cho đến khi nào người ta tử vong. Vì vậy chúng ta phải có một cái kế hoạch theo dõi bệnh nhân ở trong một thời gian dài. Le plan de thème, c'est la première, c'est la introduction anatomopathologie, physiopathologie. Le deuxième, c'est la diagnostic des cirrhoses, c'est la diagnostic positif de cirrhose, diagnostic de cirrhose compensé ou décompensé. C'est vous pouvez, c'est la évaluer gravité de cirrhose du foie, c'est la insuffisance hépatique de chaque groupe A, B ou C. Vous connaître les complications de cirrhose du foie, c'est la cinq principales de complications de cirrhose du foie. C'est la quatrième, c'est la prise en charge et suivi de la cirrhose. Vous connaître, c'est la cirrhose décompensée, c'est très grave. C'est pourquoi pour la cirrhose décompensée, c'est l'intègre des hôpitaux, mais pas pour les étudiants à l'université. La première, c'est l'introduction. C'est le sirop du foie, c'est la première description initiale par clinique dans cette documentation en 1819. Sirop, c'est-à-dire ce kiro en grec, c'est rouge jaune. Mais pour le plan d'épidémiologie, c'est la prévalence de la cirrhose est difficile à connaître. Au Vietnam, c'est très difficile pour connaître la prévalence de la cirrhose. On estime la prévalence de 2 ou 3 pour 1 000 habitants en France. Les 5 étiologies principales sont responsables de 95 des cirrhoses. C'est première, c'est alcool. Alcool, c'est la première cause pour le pays développé. Par exemple, aux États-Unis, en France, c'est le pays occidentaux, mais au Vietnam, alcool, c'est la première étiologie avec la hépatite virale B. Le deuxième, c'est hépatite virale B aussi, c'est pour le pays développement. La stéatohépatite non alcoolique, hémochromatogénétique. Mais vous connaissez toutes les autres des hépatopathies chroniques peuvent aboutir à une cirrhose. On estime c'est la 25% de cirrhose du foie. Il n'y a pas de étiologie. Voilà, c'est la lobule hépatique. La lobule hépatique, c'est la 6. C'est la 6 avec les portants triades. Voilà, c'est la portant triade. Mais
tout le cours de hépatite chronique, par exemple, c'est alcool, hépatite virale B ou C. C'est première étape, c'est la chronique hépatopathie. Et deuxième, c'est sirop du foie. Et c'est troisième, c'est la hépatocarcinogénésis. Selon la taille des nodules, on distingue les sirops, c'est la micronodule, c'est la avec le nodule moins de 3 mm, avec le sirop macronodule avec le nodule de plus de 3 mm. Các bạn có cần tôi giải thích gì thêm không ạ? Có nghe được không? Dạ có ạ. Các bạn nghe được không, cần phải giải thích thêm tiếng Việt đúng không? Dạ, nếu có chỗ nào cần giải thích thêm bọn em bảo cô sau đúng không ạ? Chúng ta chỉ phần lúc nào về bệnh sinh ý, chúng ta mới cần phải giải thích, còn những cái từ này thì về từ chuyên môn tôi sẽ không giải thích nhé. Voilà, c'est normal, c'est la pour le comprendre la physiopathologie sur le foie, vous connaître la this voilà, c'est la this avec le stélétion, avec le hépatocellulaire. Voilà, on connaît la this avec le microscopique. Voilà. Dans le foie normal, le spat de 10, il n'y a pas de sirop. Vous connaissez là, dans le spat 10, dans le foie de normal avec le hépatique stéréocell, il n'y a pas de sirop. C'est la fibrose diffuse dans le foie, c'est la sirop du foie, mais dans le foie de sirop, vous connaissez, c'est la activation de stéréocell. Des positions dans le spadis avec le collagène. Vous connaissez c'est pourquoi c'est la fibrodifuse dans le foie, c'est la conséquence de la sirop du foie. Các bạn có thể nhìn thấy, các bạn muốn hiểu bệnh học của cái xơ gan, quan trọng nhất là các bạn sẽ nhìn thấy được cái khoảng đít, và các bạn hiểu được cái khoảng đít thì chúng ta sẽ hiểu ngay là tại sao xơ gan là một quá trình sơ hóa không thể đảo ngược. Các bạn có thể nhìn thấy đây là tế bào gan bình thường, và giữa tế bào gan với các hệ thống mô mạch máu người ta có cái khoảng này là khoảng đít. Khoảng này là khoảng rất quan trọng để các bạn hiểu được cái bệnh học của xơ gan. Chúng ta nhìn thấy có một cái những cái bệnh nhân mà gan bình thường, chúng ta sẽ nhìn thấy các tế bào hình sao cùng cái khoảng đít nó tương đối thông thoáng, các bạn hình dung giống như một cái đường, nó không phải đường tôn thức trùng của chúng ta, nó không bị tắc đường ấy, thì chính là cái khoảng đít bình thường. Nhưng mà khi bắt đầu trong xơ gan thì bắt đầu sẽ xuất hiện là cái chính là bắt đầu cái đường tôn thức trùng lúc khoảng 5-6 giờ chiều ấy. Rồi các bạn sẽ nhìn thấy đông nghẹt người, chính là cái gì? Lúc đấy là do tất cả nguyên nhân alcoholic, hepatitis virale B or C, NAS sẽ là activation, tức là các tế bào hình sao. Tế bào sao giống như một cái xe tải lớn, nó sẽ làm tắc nghẽn các đường đi, người ta nghẽn các đường đi. Nhưng tại sao lại có hiện tượng activation the cell? Chính là các nguyên nhân của rượu, virus sẽ làm kích hoạt các hệ thống miễn dịch qua trung gian tế bào, nó sẽ gây nên kích hoạt các tế bào hình cell và sẽ làm lắng đọng các collagen ở trong cái khoảng đít. Khi các bạn nhìn thấy cái collagen ở trong khoảng đít chính là cái gì? Chính là cái xe máy của bạn sẽ làm mượn lờ xung quanh, tức là tất cả xe máy và người đi bộ nó sẽ làm bao quanh cái này, và chính là chúng ta sẽ làm tắc nghẽn toàn bộ cái đường đi, chính là chúng ta làm bít luôn cái đường mà chúng ta không thể di chuyển được. Khi chúng ta mà bít cái đường đi không di chuyển thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ đứng đây cãi nhau, thì sẽ liên quan đến cái việc gì? Là tất cả những cái tế bào nó thì quá trình viêm hoạt hóa nó sẽ để kích hoạt thêm tế bào hình sao nữa, và tức là cái nó lại càng tắc đường, càng cãi nhau. Cũng là sao? Toàn bộ cái khoảng đít nó bị sơ hóa lan tỏa và sẽ hình thành nên tổn thương xơ gan mà chúng ta gặp. Vì vậy tôi muốn các bạn sẽ hiểu rằng là trong xơ gan, cái chính là các bạn sẽ biết được cái bệnh học khoảng đít là cái quan trọng nhất. Voilà, ce vous connaître là espace porte avec la foie normale, mais dans la foie de sirop c'est là on connaît la nodule de génération. Voilà, c'est nodule de génération. Mais avec le nodule de génération, la fonction hépatique c'est pas normal. La fonction de hépatique diminue avec la fibrose importante.
Vous connaissez, c'est dans la cirrhose du foie, c'est la fibrose diffuse dans le foie. C'est la conséquence de cirrhose, c'est la conséquence de chose, c'est la première dans le cirrhose du foie, il y a deux syndromes très importants, c'est l'insuffisance hépatique avec le syndrome insuffisance hépatique, c'est le deuxième, c'est la syndrome hypertension portante. Et troisième, c'est conséquence de cirrhose, c'est la carcinogénésis. Voilà, vous connaissez. Pourquoi il y a le syndrome insuffisant hépatique? Parce que c'est du fait de la réduction du nombre des hépatocytes avec le ANCON, hépatite virale B, OC, hémochromatose. C'est la destruction du nombre des hépatocytes. C'est pourquoi c'est la réduction du nombre des hépatocytes, c'est la conséquence de l'insuffisance hépatique. Et le deuxième, c'est la génération hépatocytaire. Vous connaissez ça? C'est le nodule de génération. Avec le nodule de génération, il n'y a pas de fonction de foie normal. Toute la réduction du nombre des hépatocytes avec le nodule, il n'est pas compensatif. Ces conséquences, c'est la modification de circulatoire. C'est la troisième, c'est la conséquence pour l'insuffisance hépatique, c'est la insuffisance de vascularisation hypertensive. Voilà. Première, c'est la destruction des hépatocytes. Deuxième, c'est la nodule de génération, il n'y a pas de fonction hépatique normale. Troisième, c'est la circulation, il n'y a pas normale. C'est l'insuffisance de vascularisation hypertensive, peut-être à l'origine de d'ischémie en cas d'hémorragie ou hypovolémie. C'est la deuxième syndrome, c'est la hypertension portante. Hypertension, c'est le syndrome toujours dans le cirrhose du foie et la définitive conséquence de phénomène sclérose et de fibrose. Fibrose, SS, Lovens, c'est l'interaction précancéreuse. Voilà, c'est la conséquence de cirrhose du foie. C'est une maladie. C'est l'insuffisance hépatopatique, c'est la trouble de la fonction des hépatocytes, c'est la syndrome de cholestérol, c'est la cause de ictère. Voilà, c'est la diminution de triglycérides, c'est la vitamine cholestérolamine, c'est le trouble de métabolisation avec la conséquence de l'hypoglycémie et la encéphalo-hépatique. Voilà, c'est la conséquence de cirrhose. Vous connaissez l'hypogonadisme. Hémorragie digestive, c'est la conséquence de corrélation avec le syndrome de hypertension portante. Mais avec la diminution albumine, c'est la cause d'œdème et acide. C'est la trouble de glycogène. C'est pourquoi c'est la trouble de glucose et c'est le signe d'hypoglycémie. Voilà, dans la cirrhose du foie, c'est l'expression biliaire, augmente, c'est la bilirubine dans la urine, c'est avec le patient avec le signe de ictère. Mais dans la cirrhose du foie, c'est la trouble de la fonction du foie, c'est pourquoi c'est le signe d'encéphalopathie hépatique. Voilà, c'est tout le conséquence de syndrome insuffisant hépatique. Mais avec le syndrome hypertension portante, vous connaissez la conséquence de hypersplénisme avec la diminution de leucocytose
diminution de plasto, mais le syndrome avec le syndrome, le patient avec le syndrome d'hypertension portable, en cause, c'est la collatération collatérale, c'est avec le patient avec le varice œsophagien. Si le rupture de varice œsophagien, le patient le risque d'hémorragie. Pour le patient, on pense que c'est la série fois, on doit trois problèmes, c'est la diagnostic positif, la siro, le diagnostic de gravité et le diagnostic étiologique. Cảm thấy xong lúc nào mà nó yên ổn thì tôi sẽ để toàn màn hình cho các bạn nhé. Le problème, c'est la demande diagnostique pour le série fois, c'est la première, c'est la diagnostic positif de siro. Le deuxième, c'est le risque de gravité. Troisième, c'est la diagnostic étiologique. Các bạn sẽ thắc mắc là trong một cái chẩn đoán xơ gan tại sao tôi lại để cái diagnostic de gravité, để các bạn biết là xơ gan nó có rất nhiều biến chứng, và khi mà chúng ta không đánh giá được tiên lượng của một cái xơ gan, chúng ta sẽ rất khó phân biệt được là bệnh nhân nào sẽ cần phải cấp cứu ngay. Thế chính vì vậy khi mà xơ gan nó đánh giá gravité của nó sẽ đánh giá suy gan theo mức độ trai A, B, C. Bệnh nhân trai C thì các bạn sẽ đương nhiên các bạn sẽ phải mặc định, bạn hiểu rằng là cái xơ gan này chúng ta sẽ phải có thái độ khẩn trương hơn và điều trị tích cực hơn. Chính vì vậy cái deuxième c'est la diagnostic de gravité là vì vậy. Voilà, c'est la diagnostic positive de sérocompensé. Pour la série fois, c'est la deux étapes. C'est la première étape, c'est la sérocompensé. C'est la deuxième, c'est la sérodécompensé. Mais pour la sérodécompensé, c'est l'absence de complications. Par exemple, encéphalo-hépatique, il n'y a pas d'infection, il n'y a pas de syndrome hépatorénal, il n'y a pas de carcinogénétique. Le sérocompensé peut durer plusieurs années. Et le diagnostic, c'est la ponction du foie. Mais tous les patients de série foie, c'est là. Ils sont hospitalisés pour le sérodécompensé. Le sérodécompensé caractérisé par l'apparition des complications, par exemple l'hydrochlorique acide et hémorragie digestive. Mais pour le sérodécompensé, c'est la suivi de 2 ans, c'est la 50%. Mais c'est le sérocompensé, c'est le suivi de patients peut durer plusieurs années. Mais pour le sérocompensé, c'est la suivi de 2 ans, c'est la 50%. C'est-à-dire c'est deux patients, c'est seulement un patient suivi après 2 ans. Mais pour le diagnostic positif de série fois, c'est vous connaissez la circonstance de découverte, c'est la sérocompensé ou latent. Le séro, il est utilisé pour la découverte fortuite. Par exemple, asthénie ou amaigrissement, participation du bilan hépatique opératoire. Như vậy các bạn sẽ thấy là cái bệnh nhân xơ gan mà giai đoạn còn bù ấy, gần như là bệnh nhân nó không có triệu chứng gì cả. Người ta mệt thì các bạn sẽ thấy là hầu hết bệnh nhân nào ai cũng có thể mệt được cả. Các bạn học mà các bạn thức đêm sắp đến ngày thi các bạn cũng mệt. Nhưng như vậy cái mệt nó không đặc hiệu cho bệnh nhân gan, bởi tôi giảng rất nhiều bạn luôn luôn coi mệt đấy là dấu hiệu của suy gan. Các bạn thấy là đây là một triệu chứng thường gặp nhưng không mang tính chất đặc hiệu, các bạn thấy không ạ? Và các bạn sẽ thấy là có những bệnh nhân vì người ta pasteurization tức là người ta đánh giá vì một bệnh lý khác, nhưng tự nhiên ở đây là xét nghiệm thấy ví dụ xương bệnh nhân có hình sơ gan, lúc đấy bệnh nhân mới giật mình bảo tại sao tôi bị bệnh gan, đúng không ạ? Có bệnh nhân tự nhiên xét nghiệm thấy cái tiểu cầu giảm, lúc đấy chúng ta mới biết là bệnh gan. Như vậy cái pasteurization du bilan hépatique, rồi là le patient
il est hospitalisé pour le diagnostic, pour le différents de maladie. Mais le patient découvert de chirurgie foie c'est là opératoire, tức là bệnh nhân người ta đến mổ vì một lý do khác, vì mổ gãy chân gãy cẳng gì đó, tuy nhiên vào khi mà người ta mới phát hiện ra là bệnh xơ gan. La deuxième c'est la sérodécompensée avec la complication par exemple acide hémorragie encéphalopathie hépatique greffe néoplastique, hépatomégalie inconstant c'est la surface mà của chuyện. Các bạn chú ý này, trong tất cả cái circonstance de découverte này chỉ có mỗi cái triệu chứng là gan to chắc bờ sắc thì gần như có giá trị tương đối với bệnh xơ gan, còn tất cả những cái phần trên cực kỳ khó để cho các bạn biết là xơ gan giai đoạn còn bùng. Le patient le sur c'est la deux syndrome, c'est la signe d'insuffisance hépatique avec le icter, c'est la ongle blanche hypogonadisme, avec la enzyme stellaire, avec la phytohépatique, avec la erythropalmonaire. Tức các bạn sẽ nhìn thấy erythropalmonaire, tức là nhìn thấy là cái cảnh bằng mặt tay sau đúng không ạ? Tự nhiên có vàng da, thứ hai là có cái sau này, và ngoài ra là có dấu hiệu flappy là những dấu hiệu của suy tuần hoàn mãn tính. Như vậy các bạn sẽ thấy là chúng ta nhìn trên hình này, tôi cố gắng để hình như các bạn sẽ nhớ rất là nhanh khi bệnh nhân có cái enzyme stellaire với cả erythropalmonaire là cái đấy là dấu hiệu rất khá điển hình của một cái xơ gan. Le deuxième syndrome c'est la signe hypertension portale avec le splenomégalie et avec le syndrome de Cuvier-Programme. Voilà, c'est la syndrome. Voilà, c'est la syndrome de Cuvier-Programme. Avec l'acide, avec le gradient albuminémie dans l'acide, c'est la plus de 11 grammes par décilitre. Avec le signe d'orientation d'éthologique, voilà, c'est la manifestation de cirrhose du foie. Vous connaissez, c'est la hépatomégalie dure avec le œdème, avec le érythrose palmoplantaire, avec l'enzyme stellaire, avec le icter, voilà, c'est l'acide, avec le gradient albuminémie, avec l'albumine dans l'acide, c'est la plus de 11 grammes par décilitre. Voilà, c'est tous les signes de sérodécompensée. Voilà, c'est l'acide avec le sirop, c'est l'acide très abondant avec le collatération collatérale. Le diagnostic positif de la sérocompensée, c'est l'examen complémentaire on trouve, c'est la hyperbilirubinémie avec le hypergamma-glutamine transférase et hyperphosphatase alcaline. Le aminotransférase normal ou augmenté. Des signes d'insuffisance hépatocellulaire avec la diminution de taux de prothrombine avec la hypoammonémie. Avec la numération de sanguine, on trouve c'est le hypersplénisme avec la neutropénie, thrombopénie, anémie. Như vậy các bạn sẽ thấy khi mà các bạn nghi ngờ trong cái hình này, tôi muốn nhấn mạnh hình này. Nếu các bạn nhớ cái hình này hơn như các bạn có thể nhớ, không cần phải về nhà học nhiều lắm. Chúng ta cái hình này là một hình điển hình của bệnh nhân xơ gan. Các bạn sẽ nhìn thấy ở đây, chúng ta nhìn thấy đây là cái sau mạch, đúng không ạ? Một cái gan to chắc, cái này là bụng cổ trướng, dấu hiệu của lòng bàn tay son, phủ hai chi dưới. Và khi các bạn function de l'acide, các bạn sẽ tìm thấy cái độ chênh giữa albumin máu và dịch bụng trên 1,1 gam trên deciliter, thì đấy là dấu hiệu gợi ý của một cái dịch cổ trướng do tăng lõi mạch cửa. Khi các bạn nghi ngờ bệnh xơ gan, các bạn sẽ đến với bilan của sinh hóa của nó, chúng ta sẽ thấy là men gan không có giá trị lắm, nó có bình thường hoặc tăng, nhưng bạn sẽ tìm thấy một cái dấu hiệu của suy tiêu gan chính là giảm tỷ lệ protein và giảm albumin máu. Và các bạn sẽ thấy khi mà công thức máu ta sẽ tìm thấy có thể giảm bạch cầu, dầm tiểu cầu. Ở trong phần này các tôi thấy kể cả đại học và xã hội học có hay rất có cái nhầm là chúng ta chú ý là bệnh nhân các bạn luôn luôn coi men gan là dấu hiệu của suy gan, không phải.
men gan có thể tăng 600 1.000, chúng tôi không lo sợ bằng cái việc tỷ lệ hemoglobin nó giảm dưới 40-50%. Các bạn chú ý, dấu hiệu của suy cơ gan chính là dấu hiệu cái giảm protein máu và giảm protein máu, chứ không phải là tăng men gan mức độ bao nhiêu. Dans l'échographie, on trouve c'est la dysmorphie hépatique. Voilà, c'est la dysmorphie hépatique. C'est le signe d'hypertension portante, c'est la dilatation de ton porte avec la splénomégalie. On peut faire l'échographie pour le trouver systématiquement de nodule du foie. Như vậy khi mà bệnh nhân xơ gan, các bạn sẽ phải làm siêu âm một cái hệ thống. Có 3 cái dấu hiệu các bạn phải tìm. Thứ nhất là chúng ta tìm thấy bờ gan không đều, chính là cái dấu hiệu dysmorphia hepatic. Thứ hai, các bạn sẽ tìm được cái dấu hiệu của tăng động mạch cửa, chính là giãn tĩnh mạch cửa lệch to. Và với bệnh nhân xơ gan, chúng ta phải làm siêu âm một cái hệ thống để chúng ta phát hiện được khối gan. Trong trường hợp nghi ngờ ung gan, người ta sẽ làm cái CT. Voilà, c'est là puis on peut faire la DCT pour le carcinogénétique, pour le sérolifort. On peut faire la deuxième morphologique, c'est la scano-abdominale. Vous connaissez? On fait la scano-abdominale pour faire la suspicion de carcinome hépatocellulaire. Le scano-hépatique n'est habituellement pas utile, mais pour la suspicion de carcinome hépatocellulaire. Chúng ta nhớ trong sơ gan, CT hoặc cộng từ không có giá trị chẩn đoán, mà chỉ khi các bạn nghi ngờ ung thư gan. Devant une suspicion de cirrhose, la fibroscopie osso-gastro-duodénale est systématiquement, on peut trouver c'est la cardiotuberosité avec le signe rouge. On peut trouver c'est la varice œsophagienne. Varice œsophagienne développe dans le tiers inférieur de l'esophage. C'est la trois stades de varice œsophagienne. Stade 1, c'est la varice œsophagienne de petite taille aplatie par l'insufflation. Le deuxième stade, c'est la varice œsophagienne non aplatie et séparée par le intervalle de mucose saine. Voilà, c'est la troisième, c'est la grossesse varice œsophagienne confluente et non aplatie avec le rupture. Như vậy các bạn sẽ thấy là trong anoscopy các bạn sẽ tìm thấy được cái giãn tĩnh mạch vị. Ngoài ra là chúng ta phải tiến hành nội soi một cái hệ thống để chúng ta tìm được giãn tĩnh mạch thực quản. Giãn tĩnh mạch quản các bạn thấy ở đây là chúng ta giãn tĩnh mạch thực quản độ 1, tức là cái bú giãn nó khi các bạn bơm hơi thì nó sẽ xẹp xuống. Giãn tĩnh mạch thực quản độ 2 là khi các bạn bơm hơi nó không xẹp xuống, nhưng mà giữa các cốc đông, đây là một cốc đông, đây là một cốc đông, giữa hai cốc đông này thì cái niêm mạc nó vẫn còn lành. Đến giai đoạn 3, tức là giữa các cốc đông các bạn sẽ không nhìn cái niêm mạc lành nữa và có dấu hiệu giãn vỡ. Người ta không có giai đoạn 4 nhé, giai đoạn 4 này chỉ có Việt Nam ta làm đấy. Mais pour le sirop de compenser, c'est là on fait la diagnostic pour la biopsie du foie. C'est là que la biopsie affirme la cirrhose, c'est la fibrose annulaire, régénération hépatique nodulaire, c'est voilà, c'est la nodule de génération. La fibro dissectant la perturbation de la vasculaire. Voilà, c'est la cirrhose diffuse dans le foie avec il apparaît de nodule de génération. Voilà, c'est nodule de régénération diffuse. La fibrose diffuse dans le foie. La biopsie du foie peut donner des arguments éthologiques. Và pour exemple, Sancon, on trouve la le Mary avec la hémogramatose, mais actuellement, la biopsie du foie n'est pas systématiquement parce que on peut faire plusieurs de types pour le confirmer de cirrhose au sirop. Voilà. Parce que dans la biopsie du foie, on peut faire la biopsie faussement non cirrhotique et nodule de génération de gang taille.
Mais actuellement, le docteur utilise il y a beaucoup de types de la test biologique, méthode physique pour évaluer le fibrose, le siro. Các bạn phải phân biệt một chút. Trong tiếng Pháp cái từ fibro và siro thì nó đều dịch ra là sơ hóa, nhưng mà sơ gan tức là F4 với điều kiện là sơ hóa lan tỏa toàn bộ gan, còn từ F1 đến F3 thì nó gọi là gan sơ hóa. Mà trong tiếng Việt thì rất khó phân biệt được cái gan sơ hóa và sơ gan. Và cái biopsy điêu khoa mà tôi vẫn giảng cho các bạn hiện tại các doctor ít sử dụng. Vì tại sao? Thứ nhất là cái tỷ lệ biến chứng, thứ hai là có một cái từ false negative. Tức là cái false negative chính là các bạn này, khi mà các bạn sinh thiết mà các bạn đi đường kim qua vùng này thì các bạn chưa chắc đã đọc được là sơ gan, chúng ta vẫn còn chưa nhìn thấy được cái tử kỳ tân tạo này. Nhưng các bạn đi đường kim qua đường này, chúng ta đi qua được 3 tử kỳ. Như vậy cái kim nó phải đảm bảo được một cái kích thước đủ khoảng 3 năm tử kỳ, chúng ta mới đánh giá được có sơ hóa lan tỏa không. Vì người ta gọi là cái false negative. Thứ hai là cái tỷ lệ biến chứng của nó khá nhiều. Vì vậy hiện tại các bác sĩ chủ yếu là dùng cái test mà đánh giá sơ hóa bằng test sinh hóa hoặc là method physics, sẽ là fibrotest très populaire dans l'enfance, mais according to the Organisation Montréal Santé appli, c'est la test biologique très simple pour évaluer the fibrose du foie. Các bạn thấy ở Pháp và các nước châu Âu hoặc kể cả Mỹ thì cái test nó khá là sử dụng để đánh giá sơ hóa gan. Tuy nhiên ở Việt Nam chúng ta là một nước nghèo, vì vậy là cái test này nó tương đối đắt tiền đối với một bệnh nhân ở Việt Nam, nó tầm khoảng từ 1,5 triệu đến 2 triệu. Như vậy chính vì vậy theo Tổ chức Y tế Thế giới, người ta sử dụng cái chỉ số UPRI để đánh giá sơ hóa gan. Đánh giá sơ hóa gan với cái mục đích là các bạn sẽ thấy là nó sử dụng là hai chỉ số AST cùng với tiểu cầu. Tức là hai chỉ số này nó sẽ chạy được với tất cả các bệnh viện và người ta đánh giá được ước chừng cái chỉ số UPRI này để đánh giá sơ gan với độ tin cậy khoảng từ 70 đến 80%. Vì vậy người ta chấp nhận được để đánh giá sơ gan. Một số cái phương pháp khác ví dụ method physics là fibroscan, c'est la mesure quantitative indépendant de l'opérateur. Cái fibroscan này đánh giá độ sơ hóa gan, tuy nhiên là nó cũng khá là đắt đấy. Voilà, c'est là pour le diagnostic dans sur les foies, c'est là il y a trois circonstances. Mais si le patient seulement c'est hépatomégalie, on peut faire le diagnostic positif du foie, c'est avec la biopsie pour le confirmer de sur les foie. Mais si le patient seulement c'est l'hypertension portale, on va faire la biopsie pour le confirmer de sur les foie. Mais dans la pratique, le patient toujours confirmé par le deux syndrome insuffisant avec l'hypertension portale, c'est on peut faire le diagnostic positif du foie. Il n'y a pas de fonction. Nhưng bạn sẽ thấy là trong thực hành, khi bệnh nhân có hai triệu chứng là có hội chứng sơ gan và tăng lâm cửa trên lâm sàng, như vậy các bạn có thể chẩn đoán sơ gan luôn mà không cần phải chẩn đoán, không cần phải dựa vào sinh thiết. Tuy nhiên khi bệnh nhân chỉ có một trong hai hội chứng, ví dụ chỉ có một hội chứng sơ gan hoặc một hội chứng tăng lâm cửa, vậy các bạn phải dựa vào sinh thiết gan, hoặc là người ta chỉ dựa vào mỗi một cái gan chắc bờ sắc. Tức là các bạn những gan chắc bờ sắc, ví dụ tôi khám thì sẽ thấy rằng đấy là gan chắc. Như vậy các bạn sẽ bị ấn tượng bởi tôi, bởi vì chắc là cô nói thì là đúng, nhưng mà tôi không dám nói là việc tôi nói là đúng. Chính vì vậy khi mà chúng ta cãi nhau về cái việc các bạn sẽ thấy rằng chúng ta không phải quá căng thẳng với cái chuyện thằng kia nó khám được cái gan to chắc thì nó giỏi hơn mình. Tại vì cái gan to chắc này nó phụ thuộc rất nhiều vào cảm nhận của mỗi người. Tất nhiên khi chúng tôi là những người ra trường lâu năm rồi, chúng tôi sẽ có kinh nghiệm với các bạn. Thì trong những trường hợp mà khi các bạn tranh cãi cái việc là gan to chắc, người thì bảo chắc, người thì không chắc, người bảo bờ sắc, người không bảo bờ sắc, thì lúc đấy chúng ta sẽ phải xin thiết gan. Còn bình thường hầu hết bệnh nhân ở trên lâm sàng là có đủ hai hội chứng, các bạn có thể chỉ nói xin thiết gan luôn. La deuxième pour le diagnostic sur le foie, c'est la diagnostic de gravité. Sur le gravité, on peut utiliser le score de Chaipout, c'est la score de très populaire
Pour évaluer de sévérité d'une siro avec le score de checkpoint A, c'est le score de 5 ou 6, B, le score de 7 ou 9. Checkpoint C, c'est le score de plus de points. Mais aux États-Unis, on utilise mail avec le smartphone. On peut utiliser le mail type simple. Trong sơ gan thì người ta bắt buộc phải đánh giá tiên lượng, và cái điều này tại sao tôi đánh giá tiên lượng tôi nói với các bạn rồi. Thế thì cái hai có rất nhiều, tôi nhớ không nhầm phải có gần khoảng hơn 15 cái chỉ số để đánh giá tiên lượng sơ gan. Tuy nhiên các bạn sẽ chỉ nắm cho tôi cái bảng điểm Tripod là cái bảng điểm rất là thông thường, bởi vì người ta sẽ sử dụng các chỉ số khá đơn giản ở các bệnh viện và nó đánh giá được tiên lượng suy gan kéo dài. Tuy nhiên nếu mà sử dụng để đánh giá ghép gan thì người ta dùng chỉ số MEL, và chỉ số MEL là các bạn đều dùng smartphone, các bạn có thể sử dụng cái phần mềm người ta tính toán chỉ số MEL luôn. Pour hépatite virale et la stéatohépatite, c'est la peut-être en France ou pays occidentaux. Aux États-Unis, c'est le diabète, l'obésité, c'est la cause de la c'est la NAS. Mais tout cela cause, c'est la cause de destruction de cellules du foie. Plus de 15 ou 10 ans, c'est la cirrhose du foie et c'est le cancer du foie. En France, aux pays occidentaux, aux États-Unis, c'est l'alcool, c'est la première cause pour le cirrhose du foie. Voilà. Pour le patient utilise beaucoup d'alcool, par exemple le ballon du vin, ou la bière, ou la pot de whisky et la masse. Plus de 10 ans, on peut faire l'hépatite alcoolique, et après c'est la fibrose alcoolique, c'est la cirrhose du foie. Au Vietnam, c'est la risque de l'hépatite B ou C. Au Vietnam, c'est l'hépatite B, c'est la première cause pour la cirrhose du foie. Mais pour les pays occidentaux, c'est aux États-Unis, c'est la hépatite virale C, c'est la première cause. On estime c'est la moins de 25 de cirrhose du foie, c'est la cause de l'hépatite virale C. Voilà, c'est la 5 complications très populaires dans la cirrhose du foie, c'est l'hémorragie digestive avec l'infection de liquide de l'acide, c'est la syndrome hépatorénal, c'est l'encéphalopathie hépatique, c'est le cancer primitif du foie. Mais pour le diagnostic d'infection spontanée du liquide acide, on peut faire le placenta avec le taux de polynucléaire neutrophile moins de 25 polynucléaire neutrophile dans l'acide. Mais c'est la complication très grave pour le cirrhose du foie. On estime c'est pour le patient avec l'infection spontanée du liquide de l'acide, le taux de mortalité c'est plus de 30%. Hémorragie digestive, c'est la complication très populaire dans le cirrhose du foie. La cause de l'hémorragie digestive dans le cirrhose du foie, c'est la rupture de varices œsophagiennes. Ce facteur de risque, c'est la score de Tripod C, antécédent
Taille de Paris, par exemple, le Paris de Stade France. Le syndrome équatorial, le syndrome équatorial, on distingue. C'est le deux types de syndrome équatorial according to le mode d'installation et évolution. Le syndrome équatorial de type 1, c'est une dévolution très rapide, sombre. Le fréquent de mortalité, c'est le plus de 25-10%. C'est-à-dire c'est le 10 patients sur les fois avec la complication équatoriale, c'est la 9 patients est mort. Le syndrome équatorial de le type 2, c'est la dévolution lente et la détérioration restable de la forme rénale. Le patient se plus c'est quelques mois ou quelques années. C'est la compression, c'est encéphalopathie hépatique. La complication liée à l'insuffisance hépatocellulaire, mais aussi dans le syndrome hépatosupportant. Le diagnostic, c'est l'astérésis, le taux de la dopazillant. En classe, c'est la 4 stades de gravité. Voilà, c'est la rupture. Voilà, c'est les ruptures de la paroi œsophagienne et la rupture de cardiotubulosité. Bạn có thể nhìn thấy đây là cái mũi tên mà trắng mà tôi chỉ, đây chính là vỡ giãn tĩnh mạch thực quản, hoặc đây là vỡ giãn tĩnh mạch phình vị. Đấy là cái cause de hémorragie digestive. Le cinquième de complication de cirrhose du foie, c'est la carcinome hépatocellulaire. Mais pour le détecter de carcinome hépatocellulaire, on peut faire l'échographie tous les 6 mois. Pour le trouver nodule hépatique, en fonction du diamètre de nodule, mais si le diamètre du nodule c'est la moins de 1 cm, on peut faire l'échographie tous les 3 mois. Mais si le diamètre de nodule c'est stable, on peut faire l'échographie 24 mois. Mais si le patient dans l'échographie trouve le diamètre du nodule plus de 1 cm, on peut faire le sténo-abdominal ou MI pour le trouver, c'est la signe de carcinome hépatocellulaire. Pour le traiter de cinquième complication, c'est la carcinome hépatocellulaire. Trong cái phần này các bạn chú ý cho tôi này, tất cả bệnh nhân xơ gan các bạn phải làm thăm dò để phát hiện ung thư gan một cách hệ thống. Chúng ta không bao giờ được đợi cho đến khi bệnh nhân có triệu chứng mới đi làm, bởi vì những người bị xơ gan là có nguy cơ ung thư gan rất là cao. Người ta ước tính rằng khoảng những người bị viêm B có nguy cơ ung thư gan gấp 17 đến 25 lần so với người bình thường. Vì vậy tất cả những người có bị bệnh gan mãn tính, chúng ta phải làm siêu âm một cách hệ thống. Nếu mà cái khối u kích thước dưới 1 cm thì các bạn sẽ làm theo dõi. Tại sao lúc đấy các bạn sẽ thắc mắc là tại sao người ta lại chọn cái mốc 1 cm hoặc trên dưới 1 cm và trên 1 m? Tại sao lúc ném 1 cm? Tại sao các bạn thắc mắc với tôi là với cô tại sao cô không bảo làm scanner? Bởi vì các bạn thấy rằng là scanner thì chúng ta biết gan là một cái tạng nó dính vào cấu hành. Vì vậy khi mà các bạn bệnh nhân hít sâu thở ra, cái gan nó có thể di động. Vì vậy có những khối u mà siêu âm phát hiện được nhưng mà CT hoặc cộng từ không phát hiện được. Và nếu mà chúng ta chỉ định CT một cách nhất loạt, các bệnh nhân sẽ làm gánh nặng rất lớn với bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội. Vì vậy các guideline kể cả trên thế giới, các nước đang phát triển, người ta vẫn khuyên rằng là khi mà khối dưới 1 cm thì không khuyến khích làm cộng từ và CT. Vì tại sao lúc đấy cái tỷ lệ bỏ sót tổn thương khá lớn, và nếu chúng ta làm nhất loạt thì các bệnh nhân sẽ làm gánh nặng rất lớn vào bảo hiểm. Vì vậy người ta mới đưa ra cái guideline là khi dưới 1 cm thì các bạn sẽ làm siêu âm định kỳ, mà trên 1 cm thì các bạn xem cộng từ hoặc là scanner. Nếu mà trên tổn thương đó là virus 4 5, các bạn sẽ đi theo hướng để chẩn đoán ung thư gan.
Pour le sérum froid, c'est la prise en simple suivi le traitement éthologique pour le patient avec alcoolisme. C'est la première, c'est la séquence alcoolique, traitement d'une hémoglobine. Traitement d'une maladie auto-immune, on peut utiliser corticoïdes, azotuprine ou méthotrexate pour traiter de maladies auto-immunes. Mais pour le sirop biliaire primitif, on peut utiliser l'acide ursodesoxycholique. Mais pour le sirop froid avec la cause de hépatite B aussi, on utilise le nucléotide pour le traiter de l'hépatite C, l'hépatite B, par exemple, la ténophobie ou entacabie. Mais pour l'hépatite C, on peut utiliser GI pour le traiter de l'hépatite C. On n'utilise pas l'interféron parce que l'interféron c'est la contre-indication pour l'interféron C. Voilà. On arrête d'un médicament toxique pour le sirop froid. Par exemple, pour le sirop froid, on n'utilise pas l'aminoglycoside, N7, le fédicène, par exemple. Pour les mesures associées aux prises en charge nutritionnelles, on utilise vitamine B aussi pour toutes les patients avec l'alcoolisme. La vaccination contre le virus B aussi, adaptation posologique, médicaments et matériel métabolique hépatique, la contre-indication des médicaments toxiques. On peut faire l'échographie au fibro-ossophagium pour le trouver la variole ossophagium au cardio-fibrosique. Voilà, c'est la schéma thérapeutique, mais le patient, ils sont hospitalisés pour le sirop de compenser. Le traitement curatif, c'est la transplantation. Mais au Vietnam, c'est très difficile. Voilà, au Vietnam, c'est la centre Việt Đức et centre Chợ Rẫy, centre Hồ Chí Minh Université au centre Ensemble. On peut faire le transplantation systématiquement, mais pour le charge est très expensive. Pour le hépatologiste, on peut faire pour le patient avec l'hypertension portante, on peut utiliser c'est la bêta-bloquant. Seulement c'est la bêta-bloquant. Mais si le patient est hémorragie digestive, on peut faire la transfusion avec le zapovatine. Mais si le patient avec l'encéphalopathie, on peut utiliser vitaminothérapie. C'est la vitamine B. C'est pour le sirop froid, alcoolisme. Pour le suivi de patient, vous connaissez que c'est pour le sirop froid, c'est seulement la transplantation, c'est le traitement du curatif, c'est tout, c'est le traitement symptomatique. C'est pourquoi on peut faire la surveillance de la sirop. On peut faire l'examen clinique pour faire les complications, spécialement c'est la carcino-hépatocellulaire. On peut faire échographie tous les 6 mois. Le score de Chai-Put, connaître, mais sur le sirop froid, c'est compensé. C'est le suivi de patients, c'est décompensé. C'est le suivi de patients, c'est la 50% après 2 ans. C'est pourquoi pour le patient sur le froid, on peut faire le diagnostic de gravité. Mais le score de Chai-Put A ou B, c'est la pronostic, c'est très bien. Mais pour le score de Chai-Put C, c'est la pronostic, c'est très grave. Mais on peut traiter l'éthologie
c'est la sévrage alcoolique. C'est la tête de hépatite virale B ou C en maladie auto-immune avec la hémoglobine. On peut trouver le échographie, on peut trouver deux complications. Le plus souvent, c'est la carcino-hépatocellulaire avec l'échographie et AFP, c'est tous les 6 mois. Mais on peut faire le fibroesophagie gastrique pour le trouver le varice œsophagienne. Mais si le patient avec le varice stade 2 ou 3, on peut utiliser le bêta-bloquant ou on peut l'indication de varice. Voilà, c'est tout le thuốc le Purifier. Như vậy các bạn sẽ thấy là tôi vẫn nghĩ rằng là cái bài này thì sau những bài giảng trước tôi soạn thì phần lần này thì tôi đã đi sâu nhiều hơn về điều trị và chẩn đoán. Tuy nhiên các bạn chú ý này, trong phần bài sơ gan với bài này thì tôi đề nghị các bạn nắm cho tôi cái mục tiêu chính. Cái objective the theme. Các bạn sẽ chẩn đoán được một cái bệnh nhân sơ gan thì tôi biết là đối với Y4 khi các bạn học tiếng Việt đã sẽ khó rồi, xương học xong tiếng Pháp, thế thì các bạn sẽ nắm được tôi hai vấn đề chính. Thứ nhất là các bạn nắm cho tôi được cái chẩn đoán sơ gan sẽ gồm chẩn đoán xác định, sẽ gồm hai hội chứng suy tiểu gan và hội chứng phân vi cửa. Thứ hai là chẩn đoán mức độ suy gan bằng score và Chapup và Mel. Thứ hai là các bạn phải chẩn đoán được 5 cái biến chứng thường gặp của sơ gan, vì trong sơ gan có rất nhiều biến chứng, tôi yêu cầu các bạn có 5 biến chứng. Thứ hai là các bạn làm planifier le suivi de patient thôi, thì các bạn cũng chưa decree, chưa cái sử dụng thuốc được. Bạn rõ không ạ? Các bạn còn hỏi gì không? Cả lớp có hỏi gì không ạ? Các bạn có thể gửi thư ở cái hộp thư tôi sẽ đánh. Tôi sẽ đánh trên cái này là cái hộp thư của tôi. Nếu các bạn có câu hỏi gì, bởi vì là sẽ một lúc vậy một lúc. Bạn đã chụp được cái hộp thư với địa chỉ hộp thư của tôi chưa ạ? Dạ rồi ạ. Các bạn sẽ hỏi thứ nhất là các bạn hỏi những cái phần nào mà cô giải thích chưa rõ. Thứ hai là tôi cũng rất thông cảm các em là có rất nhiều thứ cần phải học. Thế thì những cái phần nào mà cần trọng tâm thì các em có thể gửi thư trực tiếp của tôi sẽ trả lời với các bạn, được chưa ạ? Các bạn chụp ảnh cái hộp thư của tôi nhé. Chúng ta ghi rõ hết chưa ạ? Bây giờ cứ từ từ về tiêu hóa xem cái khối lượng cô đưa ra có vấn đề gì to lớn quá không. Thì sau đó là chúng ta sẽ gửi thư lại cho cô sau nhé. Các bạn rõ hết chưa ạ? Rồi ạ. Rồi, tôi sẽ chào cả lớp nhá.